chiếc ghế đã bị khắc phá. Xin chào quý vị đang theo dõi hồ sơ bi kịch. Ngày chiếc ghế tưởng niệm mang tên Vu Mông Lung ở Hà Lan sắp hoàn thiện, nhiều người đã nghĩ rằng cuối cùng, ở một nơi rất xa Trung Quốc, tên của anh có thể được đặt xuống trong yên bình. Một nơi để những người yêu mến Vu Mông Lung có thể ngồi xuống, lặng lẽ nhớ về anh và tin rằng dù thế giới có tiếp tục quay đi, vẫn còn một góc nhỏ giữ lại tên của anh. Nhưng rồi một video xuất hiện. Trong video đó, chiếc ghế mang tên Vu Mông Lung bị khắc lên những câu từ không tốt. Điều khiến cộng đồng mạng phẫn nộ hơn là những chiếc ghế khác gần đó không bị động đến. Chỉ riêng chiếc ghế của anh bị nhắm vào. Một câu hỏi lập tức lan ra trong cộng đồng những người theo dõi vụ việc. Đó thật sự chỉ là phá hoại ngẫu nhiên sao? Hay có ai đó không muốn cái tên Vu Mông Lung được yên ổn, ngay cả khi cái tên ấy chỉ nằm trên một chiếc ghế tưởng niệm ở một đất nước xa xôi? Càng kỳ lạ hơn, đây không phải lần đầu tiên những dấu vết liên quan đến anh khiến Internet dậy sóng. Từ những bài đăng bị xóa, những livestream biến mất, những hình ảnh bị che khuất, cho đến các vật phẩm tưởng niệm được đặt ở nhiều nơi, nhưng luôn đi kèm một cảm giác dè chừng rất khó gọi tên. Nó giống như có một hồ sơ chưa bao giờ được đóng lại. Và mỗi lần người ta tưởng mọi chuyện đã lắng xuống, một chi tiết mới lại xuất hiện. Một chiếc ghế bị khắc phá. Một bộ bàn ghế đá được đặt lặng lẽ ở Việt Nam. Một người liên quan bất ngờ trở lại với lối sống xa xỉ. Và một bài viết ngày thứ 243 khiến nhiều người đọc xong không thể ngủ. Bộ bàn ghế đá tại miếu Bà Chúa Xứ. Trong khi chiếc ghế tưởng niệm ở Hà Lan còn đang gây tranh cãi, tại Việt Nam, một nhóm người khác lại chọn cách hoàn toàn im lặng để tưởng nhớ Vu Mông Lung. Chỉ có vài bức ảnh xuất hiện trong cộng đồng người hâm mộ với dòng mô tả ngắn gọn rằng một bộ bàn ghế đá mang tên anh đã được đặt tại khuôn viên gần miếu Bà Chúa Xứ. Theo những người thực hiện, đó là dự định đã được ấp ủ rất lâu bởi một thành viên trong team Only You. Sau nhiều tháng chuẩn bị, bộ bàn ghế cuối cùng cũng hoàn thành. Nó được đặt ở một góc sân hướng ra sông nước. Một nơi yên tĩnh. Một nơi ít người chú ý. Một nơi mà những người thực hiện tin rằng có thể giúp Vu Mông Lung được thanh thản hơn sau tất cả những gì đã xảy ra. Trong những hình ảnh được chia sẻ, bên cạnh bộ bàn ghế còn có hoa và lễ cúng được dâng lên. Họ viết rằng mong Bà Chúa Xứ che chở cho anh từ thần linh. Mong nơi ấy có thể lưu giữ những ký ức đẹp và tình cảm mà mọi người dành cho Vu Mông Lung. Trên mặt bàn đá những dòng chữ được khắc rất rõ. Vu Mông Lung, ngày 15 tháng 8 năm 1988, ngày 11 tháng 9 năm 2025, sinh ra làm con người, hướng về phía mặt trời sinh trưởng. Anh yên nghỉ em mãi nhớ. Uzumki Tân Cương, kính tặng, không có thêm bất kỳ lời giải thích nào khác. Cao Thái Vũ và cơn phẫn nộ của Internet. Sau một khoảng thời gian dài gần như biến mất khỏi mạng xã hội, Cao Thái Vũ cuối cùng cũng xuất hiện trở lại. Sự xuất hiện đó ngay lập tức thu hút sự chú ý của cộng đồng mạng. Không phải vì một dự án mới, không phải vì một lời giải thích, mà bởi thời điểm anh ta quay lại trùng với lúc những cuộc thảo luận về Vu Mông Lung vẫn chưa hề lắng xuống. Trước đó, Internet từng lan truyền nhiều bài đăng cho rằng Cao Thái Vũ có liên quan đến những khoản tiền và những tranh cãi chưa được làm rõ sau khi Vu Mông Lung rời khỏi thế giới này. Không có kết luận chính thức, nhưng cộng đồng mạng chưa từng ngừng nhắc tới cái tên đó. Và rồi những hình ảnh mới bắt đầu xuất hiện. Một chiếc xe hơi màu trắng, những chiếc túi hàng hiệu, một chiếc đồng hồ đắt tiền được cho là có giá khoảng 200.000 nhân dân tệ. Tất cả nhanh chóng lan rộng trên nhiều nền tảng. Điều khiến dư luận bùng nổ không nằm ở những món đồ xa xỉ, mà là những bình luận xuất hiện ngay sau đó. Nợ 2 triệu của Vu Mông Lung vẫn chưa giải quyết, nhưng vẫn có thể khoe đồ hiệu sao? Nếu mua nổi đồng hồ thế này, vì sao không trả tiền? Đừng im lặng nữa, hãy tiếp tục đòi công lý cho Vu Mông Lung. Càng nhiều bài đăng xuất hiện, làn sóng phẫn nộ càng lớn hơn. Một số cư dân mạng bắt đầu kêu gọi tẩy chay các tác phẩm mà Cao Thái Vũ từng tham gia. Danh sách phim ảnh, bài hát và các chương trình liên quan liên tục bị chia sẻ lại. Các hashtag tẩy chay xuất hiện ngày càng nhiều. Ở một góc khác của Internet, những người yêu mến Vu Mông Lung vẫn tiếp tục đăng ảnh của anh mỗi ngày. Giữa hai luồng nội dung đó, cộng đồng mạng dần hình thành một cảm giác rất kỳ lạ. Giống như câu chuyện này chưa từng thật sự kết thúc. Không ai còn nói về nó như một sự việc đã khép lại. Ngược lại, mỗi chi tiết mới xuất hiện đều khiến hồ sơ ấy mở rộng thêm. Một bài đăng, một livestream, một vật phẩm tưởng niệm. Một nhân vật cũ bất ngờ quay lại. Tất cả nối với nhau thành một dòng cảm xúc kéo dài suốt nhiều tháng. Đêm 22 giờ 30 phút và những cành ly kép màu hồng. Đêm ngày 10 tháng 5. Khi thành phố đã bắt đầu thưa người, một bài viết xuất hiện trên mạng xã hội với dòng mở đầu rất ngắn.
Người viết kể rằng khi đồng hồ đã qua 22 giờ 30 phút, họ mới trở về nhà. Đường phố lúc ấy gần như yên lặng. Những ánh đèn vàng kéo dài trên mặt đường, còn vương hơi nóng của một ngày dài. Giữa thời điểm đó, họ vẫn ghé vào cửa hàng hoa quen thuộc, mua vài cành ly kép màu hồng, mua thêm ít hoa quả, rồi lặng lẽ mang tất cả trở về nhà. Người ấy viết rằng trên thế giới này, có lẽ tồn tại rất nhiều người đang dùng cách riêng của mình để giữ lại một người đã bị ép buộc rời đi. Có người viết vài dòng nhớ thương, có người nhìn lên bầu trời, có người mở lại những đoạn video cũ rồi khóc trong im lặng. Còn họ thắp một ngọn nến trước ảnh của Vu Mông Lung, đặt từng quả mận xuống bàn, đặt từng nhành hoa xuống cạnh tấm ảnh, rồi ngồi kể chuyện như thể anh vẫn còn ở đó. Trong bài viết, người ấy nhắc tới một điều khiến rất nhiều người chú ý. Họ nói bản thân chưa từng kịp tới nơi có bảng quảng cáo hình ảnh của Vu Mông Lung để đứng nhìn một lần. Có chút tiếc nuối, giống như một người cố chạy thật nhanh nhưng vẫn chậm hơn thời gian một bước. Nhưng rồi họ lại viết, điều quan trọng chưa bao giờ là đứng ở đâu để nhớ cậu, mà là dù ở đâu vẫn chưa từng quên. Ngay sau đoạn đó, bài viết chuyển sang một không khí nặng nề hơn rất nhiều. Một ngày 11 nữa lại tới. Đã tròn 8 tháng kể từ ngày Vu Mông Lung bị ép buộc rời khỏi thế giới này. 8 tháng, một khoảng thời gian đủ để mùa hè đi qua, mùa thu biến mất, mùa đông tràn tới, rồi mùa xuân quay trở lại. Thành phố thay đổi từng ngày. Cây ngoài ban công mọc thêm lá mới. Những cơn mưa đến rồi tạnh. Rất nhiều người tiếp tục sống cuộc đời của họ như chưa từng có chuyện gì xảy ra. Nhưng cũng đã 8 tháng. Một con người biến mất khỏi thế giới mà không có nổi một lời giải thích rõ ràng. Cơ thể tan vào hư không. Thông tin bị đóng băng. Tên tuổi bị cấm đoán. Không một buổi tưởng niệm chính thức. Không một lời xin lỗi. Giống như người ấy chưa từng tồn tại. Và có lẽ đó cũng là lý do suốt nhiều tháng qua, cộng đồng vẫn không ngừng dựng đèn LED, làm billboard, lưu giữ hình ảnh và gọi tên Vu Mông Lung ở rất nhiều nơi trên thế giới. Điều đáng sợ nhất không phải là cái chết. Rất nhiều người bắt đầu nhắc lại một câu. Điều đáng sợ nhất trên đời này có lẽ không phải là cái chết, mà là sau cái chết ấy, mọi dấu vết tồn tại của một con người còn bị cố gắng xóa sạch. Không ai biết chính xác từ khi nào, cộng đồng những người theo dõi vụ việc bắt đầu mang trong mình cảm giác đó. Có thể từ những livestream biến mất, những bài đăng bị xóa, những từ khóa không còn xuất hiện như trước, hay từ khoảnh khắc nhiều người nhận ra rằng suốt 8 tháng, gần như không tồn tại một lời giải thích rõ ràng nào đủ khiến họ thôi đặt câu hỏi. Càng im lặng, Internet càng tự kết nối các chi tiết lại với nhau. Và rồi chính sự kết nối đó tạo nên một thứ cảm giác rất khó gọi tên. Thành phố vẫn chuyển động, thế giới vẫn tiếp tục quay. Nhưng ở một góc khác của Internet, cái tên Vu Mông Lung vẫn chưa biến mất. Suốt nhiều tháng qua, cộng đồng chưa từng thật sự rời đi. Họ vẫn tiếp tục đăng ảnh của anh, vẫn gọi tên anh vào mỗi ngày 11, vẫn lưu lại những đoạn video cũ, vẫn kể cho nhau nghe những chi tiết nhỏ mà người ngoài cuộc có thể đã quên từ lâu. Kiên trì không phải là chờ đến ngày chiến thắng mới bắt đầu, mà là ngay cả trong những ngày không nhìn thấy hy vọng, vẫn không chịu buông tay. Có lẽ đó cũng là cảm xúc bao trùm lên toàn bộ câu chuyện này. Có lẽ điều khiến Internet chưa thể buông bỏ suốt nhiều tháng qua không chỉ là bi kịch của một con người, mà là cảm giác rằng hồ sơ ấy chưa từng thật sự khép lại. Nếu quý vị muốn tiếp tục theo dõi những hồ sơ bi kịch, những câu chuyện có thật và những chi tiết mà Internet chưa bao giờ ngừng tranh cãi, đừng quên đăng ký kênh Hồ sơ bi kịch để không bỏ lỡ những video tiếp theo.